Tái sinh trở lại năm 1992, Dương Bưu chặn đường cướp tiền, dám láo thì cho vào nhà lao ngồi. Mùng 8 tháng Giêng, tại trụ sở thị trấn vắng tanh, không có nhiều người. Anh cần gì? Vợ tôi tên là Kim Liên. Vợ tôi sinh con chưa đầy tháng, là đứa thứ hai. Tôi sẽ nộp 500 tệ tiền đảm bảo. Chúng tôi ở Lương Sơn Bạc. Vợ anh, theo quy định phải triệt sản. Anh muốn đóng 500 tệ tiền đảm bảo. Đúng, trưởng thôn của chúng tôi nói như vậy đó. Được rồi, anh vào đóng tiền đi. Đóng tiền xong chúng tôi sẽ sắp xếp. Người cán bộ đã viết biên lai cho anh ta. Sau đó đưa cho anh ấy 2 hộp 3 con sói. Anh làm theo hướng dẫn. Võ Tòng cười khúc khích, cất 2 hộp con sói trong túi, xoay người ra khỏi phòng làm việc. Lão đại, tôi gặp Võ Tòng ở trụ sở thị trấn. Anh ta đến đó và nộp 500 tệ tiền đảm bảo cho Tiểu Du. Trong tháng Chạp, giấy nợ của Võ Tòng bị hắn lấy đi và ăn hết, và chém người của mình. Điều này làm cho Dương Bưu cảm thấy uất hận. Lúc đó Dương Bưu đã bị lừa, nhưng chuyện đó ở trong lòng Dương Bưu tiêu hóa hơn 10 ngày sau. Anh ta cảm thấy sự việc đã qua, không có gì to tát cả. Anh em đi làm việc đi. Lão đại, chúng ta sẽ không cướp tiền của hắn chứ? Mày có biết nói không? Cái gì gọi là cướp tiền của hắn? Trong đồn cảnh sát kế bên chính quyền thị trấn, cục trưởng Lỗ mới nhậm chức ở thị trấn Cao Nhai. Ban đầu, anh ta muốn cử lính dưới quyền đi đến Lương Sơn Bạc, tặng 500 tệ tiền thưởng cho Võ Tòng. Võ Tòng là người như thế nào, cục trưởng mới không rõ lắm. Nghe nói Võ Tòng vừa mới rời đi, cục trưởng Lỗ quyết định đưa theo 2 cảnh sát, rời khỏi văn phòng, tự mình đuổi theo Võ Tòng. Võ Tòng ở Lương Sơn Bạc, trên đường đi bán thịt cừu đã đánh chết bọn cướp và nộp lại một số thứ mà bọn cướp đã cướp, bao gồm 500 tệ. Trong mắt cục trưởng Lỗ, tiểu tử này thật ghê gớm. Sau một số thủ tục, 500 tệ này, cục trưởng Lỗ đã quyết định thưởng cho Võ Tòng dưới hình thức khen thưởng. Ở thị trấn, Võ Tòng ngồi trên xe lừa, lấy tiền trong túi ra, 2 tờ 100 tệ, 3 tờ 50 tệ, còn lại toàn là tờ 10 tệ. Góc của tờ tiền được viết bằng bút chì. Hắn viết một chữ Võ nho nhỏ. Hai vợ chồng bán lợn con đó rất khó chịu. Nhận tiền lớn, họ đòi người khác phải viết một từ lên trên đó. Nếu đó là tiền giả, họ sẽ tìm người để kiểm tra. Sau khi viết xong, anh đặt tiền vào túi. 40 dặm từ thị trấn đến huyện, phải mất 3 tiếng mới tới nơi. Lợn con được đưa lên khu mỏ để bán. Khi trở về nhà, chắc trời sẽ tối. Võ Tòng vừa rời thị trấn chưa bao lâu, Võ Tòng đã gặp phải nhóm của Dương Bưu. Võ Tòng, có bản lĩnh thì đừng tới đây cả đời. Dương Bưu, hôm nay tôi có việc cần phải làm. Mọi mối thù và hiểu lầm đã qua sau Tết. Võ Tòng hôm nay không mang theo dao, ná cao su. Anh không đánh bại được cả 5 người. Võ Tòng, trong thời gian này anh kiếm được nhiều tiền, cũng không mời mấy anh em uống rượu. Dương Bưu, tôi đã lao động vất vả, đi đường tuyết nguy hiểm, cũng chỉ kiếm được 300-500, nhà phải xây. Ông nội tôi muốn mua quan tài, vừa rồi lại đóng 500 tệ tiền bảo đảm để vợ không bị triệt sản. Tôi không dám lấy tiền ra mời anh uống rượu. 300-500. Đầu Dương Bưu lúc này nhảy số. Võ Tòng, mày đang tỏ ra khiêm tốn đấy. Một chuyến kiếm được 300-500 tệ mà còn than phiền. Hãy đem những gì anh đang mang theo ra. Tôi sẽ tính đó là tiền anh mời mọi người uống rượu. Sau này anh về thị trấn, chúng ta sẽ là anh em. Lúc này, góc mắt của Võ Tòng đã nhìn thấy xe cảnh sát từ xa đang đến. Hắn nhanh chóng lấy tiền trong túi ra đưa cho Dương Bưu. Dương Bưu cũng thấy được xe cảnh sát đang tới gần. Anh ta nhanh tay chia số tiền này cho 3 người. Cảnh sát đang đến, mọi người chú ý đừng nói lung tung. Mấy người nhanh chóng tránh ra bên đường để xe cảnh sát tới. Xe cảnh sát dừng lại trước mặt họ. Dương Bưu, anh làm gì vậy? Người cảnh sát quát lớn, anh ta đã biết quá rõ về Dương Bưu. Thằng nhóc này chặn đường người ta. Võ Tòng nói đúng, chắc chắn là đang làm chuyện không hay. Cục trưởng Lỗ, sao lại dừng xe trước mặt chúng tôi, như thể chúng tôi đang làm điều gì đó tồi tệ. Dương Bưu, ngươi chặn Võ Tòng lại làm gì? Dương Bưu sửng sốt, lời xếp lỗ quá bình thường với Võ Tòng. Võ Tòng đã đến đồn cảnh sát để báo án. Dương Bưu bọn họ còn không biết. Sếp Lỗ, chú tôi không mời anh uống rượu à? Đừng đùa với tôi nữa. Đừng nhắc đến chú của anh ở đây. Tôi hỏi anh đấy, anh tụ tập đám anh em ở đây làm gì? Sếp Lỗ, tôi và Võ Tòng chơi với nhau rất thân. Hôm nay hắn đến thị trấn, chúng tôi có gì sai khi chào hỏi anh ấy? Anh còn muốn bắt tôi nữa. Họ chặn anh làm gì? Cướp tiền của tôi. Sếp Lỗ gửi thông báo vào tháng Chạp, mọi người dân nên hăng hái tố cáo phá phách cướp bóc. Sở cảnh sát thị trấn Cao Nhai tuyệt đối không nương tay. Và những lời này của Võ Tòng, Dương Bưu sợ tới mức chân mềm nhũn. Võ Tòng nói láo, ai cần tiền của anh ta? Phương pháp thông thường của Dương Bưu là nói hắn mượn tiền chứ không cướp. Chuyện này đã xảy ra nhiều lần rồi. Bị bắt, bị mắng nhưng cảnh sát không làm được gì hắn. 500 tệ lúc nãy đã tách ra và 4 người giữ một ít. Trong mắt cục trưởng Lỗ, thằng riêng Dương Bưu nửa đường chặn Võ Tòng cướp tiền. Phạm tội cướp giật. Võ Tòng, Dương Bưu cướp tiền của ngươi. Hắn cướp bao nhiêu? 510 tệ thưa sếp. Này, xem tôi có mang theo 510 tệ không? Lấy hết tiền của họ ra. Dương Bưu nháy mắt cho đám thuộc hạ làm theo kế hoạch. Vài người rút tiền ra.
cho cảnh sát xem. Hai cảnh sát nhìn nhau lần lượt, quả thực không có 510 tệ như Võ Tòng đã đề cập. Võ Tòng, chuyện này không thể nói lung tung. 510 tệ của tôi. Tóc dưới cùng có viết một chữ Võ bằng bút chì. Dương Bưu tách ra cho 3 người. Kiểm tra lại đi. Dương Bưu lúc này đứng hình, suýt ngã. Võ Tòng, mày. Kiểm tra kỹ cho tôi. Tất cả tiền của đám người Dương Bưu đều bị tịch thu. Chụp một tờ lật xem, 100, 50, 10 tệ. Số tiền sau khi gộp lại có đánh dấu ở góc tờ tiền là 510 tệ. Dương Bưu còn ngụy biện thế nào? Bắt hết đi. Hai cảnh sát đã lấy còng số 8 từ thắt lưng của họ, đeo vào tay đám người Dương Bưu. Sếp Lỗ, anh hiểu lầm rồi. Tôi mượn tiền anh em Võ Tòng mà. Võ Tòng sao có thể thừa nhận anh ta cho vay tiền? Sếp Lỗ, đây là số tiền tôi mang về thị trấn để mua lợn con, bị hắn cướp mất rồi. Ngày 20 tháng 12 âm lịch, hắn đến Hoắc gia và Trương gia để đòi nợ. Hắn đã cưỡng hiếp 2 cô con dâu trẻ. Sếp Lỗ, cướp và hiếp dâm phụ nữ là tội danh mà tôi không cần phải nói thêm. Chúng ta đã đủ thông minh để hiểu điều đó, phải không? Lời này rất lớn, cố ý để Dương Bưu nghe được. Mấy người Dương Bưu bị hai cảnh sát đẩy lên xe cảnh sát. Dương Bưu, muốn tính sổ với tôi. 10 năm nữa hãy đến tìm tôi.